Đây là tỉnh thuộc diện là top nghèo nhất của Trung Quốc mọi người nhé. Và đây là trung tâm của họ đấy. Linh đã di chuyển từ thành phố Nam Ninh, đó là thủ phủ của tỉnh Quảng Tây, đến thành phố Quý Dương, thủ phủ của tỉnh Quý Châu, Trung Quốc trong cùng một ngày. Đây, cho quý vị khán giả cùng xem con đường tại thành phố Quý Dương của tỉnh Quý Châu, Trung Quốc. Đó, đây thường mình thấy là có những chiếc xe buýt điện 2 tầng. Đấy, 2 chiếc này. Đó, thang máy để chúng ta có thể xuống dưới hầm ấy. Sau đó thì chúng ta có thể bước sang gọi là bước ra khỏi cái khu vực trong khu vực nhà ga này. Và đây có một cái điều khá là bất ngờ này, đó là một chiếc cầu thang bộ đi qua đường nhưng mà người ta ở đây lại dùng cầu thang điện cơ. Đó. Đây hay như trên kia kìa, có một bạn ấy đang đổi kìa. Đấy, bạn ấy vừa lấy một cái cục pin ra. Thưa quý vị khán giả, đây gọi là hạt tê này. Đây hình như là hạt tê, đúng rồi. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng quý vị khán giả đến với kênh của Vương Linh Vlog. Hiện tại thì Linh đang có mặt tại lối ra của một nhà ga cao tốc tại Quý Dương. Và ga này thì gọi là ga Quý Dương luôn. Đây là một ga trung tâm và cũng là cái ga cũ nhất ở trong thành phố Quý Dương này. Tại Quý Dương thì có 4 nhà ga như vậy. Và hôm trước khi mà Linh đến đây là Linh cũng đi ra từ cái lối này này. Đó. Và hôm qua thì Linh đã ở một khách sạn cách cái khu vực nhà ga này là hơn 10 mấy km. Và ngày hôm nay thì Linh đã cùng bạn Vương Khang để quay trở lại gần với khu vực nhà ga này để thuê khách sạn, cũng như là Linh sẽ quay những cái tập mà liên quan đến đời sống tại Quý Dương này, cũng như là du lịch, chia sẻ đến quý vị khán giả cùng xem, cùng biết thêm thông tin về một thành phố mới tại tỉnh Quý Châu của Trung Quốc. Và ngay bây giờ đây thì Linh sẽ đưa quý vị khán giả chúng ta cùng di chuyển từ cái khu vực nhà ga này để đến với khách sạn mà nơi Linh với bạn Khang ở. Đó, Linh sẽ quay trực tiếp từ đây đi luôn để cho quý vị khán giả thấy những cái hình ảnh thực tế nhất về đời sống, về con đường tại đây, chia sẻ đến quý vị khán giả. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi thôi ạ. Đó, thưa quý vị, đây là hình ảnh lối ra của nhà ga Quý Dương. Nhà ga này thì trông nó khá là cũ rồi, có lẽ là đã được xây dựng cũng từ rất lâu rồi. Và nó cũng có cái quy mô không lớn lắm so với ga Nam Ninh Đông, nơi mà Linh lên tàu để có một chuyến tàu từ Nam Ninh Đông đến đây. Và ở ngay bên ngoài nhà ga thôi chúng ta sẽ thấy một cái bảng đó, một cái bảng thông tin về những cái chuyến tàu, đi bắt đầu từ cái vị trí này để đi đến những cái vị trí khác. Đó, có thể xem ngay ở bên ngoài nhà ga. Và đây là những người họ vừa hoàn thành cái chuyến đi của mình và bây giờ thì họ đang ra ngoài. Bây giờ thì Linh cũng sẽ đi loanh quanh từ đây để quay trở về với khách sạn. Đó, như quý vị khán giả thấy là có rất là đông người, có cực kỳ đông người và cực kỳ nhiều những cái gương mặt là trẻ tuổi. Cái việc sử dụng tàu cao tốc ở Trung Quốc ấy, thì nó cái việc gần như là cái phương tiện giao thông mà được sử dụng nhiều nhất rồi. Và ngay tại đây thôi thì chúng ta có thể nhận thấy là họ gọi là tiện lợi như thế nào về cái việc di chuyển. Ví dụ sau khi ra khỏi ga thì quý vị khán giả có thể thấy không, ở đây có một cái biển hiệu, đó là biển hiệu Subway, có nghĩa là lối đi xuống cái đường để đi tàu điện ngầm. Đó, chúng ta sẽ đi theo cái lối này để chúng ta có thể lên một chuyến tàu điện ngầm nào đó và đi đến cái đích đến mà mình cần đến. Đó, dưới kia. Đấy. Tàu điện ngầm và ga và tàu cao tốc là hai cái phương tiện giao thông mà Linh thấy rất là thuận tiện tại Trung Quốc. Khi mà đến đây thì hầu hết phần lớn là Linh đều sử dụng những cái phương tiện giao thông công cộng đó, cũng như là sử dụng xe tiện lợi, xe công cộng. Đó, tuy nhiên là ở cái thành phố này thì do cái địa hình về vị trí địa lý, đó là thành phố Quý Dương có cái chiều cao so với mực nước biển lên tới tận 1.260 m. Và địa hình ở đây nó đa phần là không bằng phẳng, giống như kiểu là chúng ta đang ở trên núi mọi người ạ. Nó dốc, có nghĩa là có rất là nhiều con dốc tại thành phố này. Còn đây là một lối để những người đi bộ người ta sẽ ra khỏi chỗ này và sau đó họ sẽ bước qua đường để đến cái chỗ trên kia là để chờ những cái chuyến xe buýt. Đó. Và taxi ấy, thì họ sẽ đi theo cái làn ở bên trong kia. Có lẽ là Linh sẽ đi vào đó để
quay kỹ hơn cho quý vị khán giả cùng xem. Ở đây thì cũng sẽ thấy những người che ô mà đứng ở ngoài này. Đó, thì những người này là những người lơ xe, họ sẽ mời gọi khách hàng. Hôm nay là Linh chưa bị mời gọi bởi vì là Linh đang quay và cũng như là Linh không xách theo hành lý. Còn hôm qua thì mình đi là người ta cứ gọi là kéo vào để nói chuyện. Đây này, ở bên trong này thì họ sẽ làm những cái gọi là lan can như này để những cái chiếc xe có thể đi và tránh cái hiện tượng là bị lộn xộn tắc đường ấy. Đó, đây này, nó sẽ chia ra làm mấy làn của, thứ nhất là làn xe con, thứ hai là có làn của xe taxi hay là những cái phương tiện mà dùng để là gọi là để đón khách. Còn đây là xe buýt. Và ở trên cái khu vực trên cao kia kìa mọi người, nó cũng có một cái gọi là tấm barrier trắng tận xa trên kia để có thể là ngăn đường và chỉ cho những cái phương tiện xe buýt để đi vào đây thôi. Đó. Tuy nhiên là lúc này Linh thấy một cái ông xe ôm, không hiểu là tại sao ông lại chui vào đây được. Đó, ngoài ra thì để chúng ta sang đường ấy, khi mà vượt qua những cái barrier này thì họ có một cái gọi là hệ thống đường hầm ở bên phía dưới ngay lòng đất này. Đó, thì lúc nãy khi mà Linh di chuyển từ ngoài vào trong thì Linh đã phải đi qua cái hầm đó. Thì có lẽ lát nữa khi mà Linh quay lại thì Linh cũng sẽ phải đi qua cái hầm này thôi. Đây mọi người nhá, cái chữ kia kìa, ga Quý Dương kìa. Đó. Và tại thành phố Quý Dương này thì có tận 4 nhà ga như vậy. Và đây thuộc quận Nam Minh của thành phố Quý Dương, Trung Quốc. Quận Nam Minh và quận Vân Nham là hai quận chính của thành phố Quý Dương này. Tuy nhiên đây là hai quận trung tâm cũ. Và ở đây thì có đây Quầy Áng Railway Station kìa. Đó. Ở đây thì còn có cả một cái anh bộ đội, anh đang đứng canh gác nữa. Còn cái lối này là lối để chúng ta có thể đi vào trong và chúng ta mua vé hay là chúng ta đi đến những cái địa điểm khác, những cái thành phố, những cái nơi khác. Đó. Ở đây nhé, có một cái gọi là cái hệ thống đây là thang máy để chúng ta có thể xuống dưới hầm ấy. Sau đó thì chúng ta có thể bước sang gọi là bước ra khỏi cái khu vực trong khu vực nhà ga này. Đó. Trời, mặc dù đã là 18 giờ 25 phút đấy, thế mà vẫn còn đang rất là nắng như này đây. Ở cái khu vực thành phố Quý Dương này thì cực kỳ khó để chúng ta có thể gặp một người Việt Nam giống như Linh. Còn ở Nam Ninh thì khác. Ở Nam Ninh thì nhiều khi mình ra đường thôi thì mình còn nghe thấy là người ta nói chuyện tiếng Việt với nhau là chuyện rất là bình thường. Bởi vì ở thành phố Nam Ninh trước đó Linh quay thì có cực kỳ nhiều những người Việt Nam mọi người ạ. Còn đến Quý Dương, Quý Châu này thì thôi rồi đấy. Nếu mà gặp được một ai đấy thì chắc là nó phải nói là cực kỳ ngạc nhiên và bất ngờ luôn. Bởi vì là nói về những cái tour du lịch thì cũng không nhiều đến Quý Châu. Quý Châu này thì cũng không có nhiều những cái điểm du lịch đặc biệt cho lắm. Đó. Bây giờ thì Linh sẽ tìm một cái đường ra. Lúc nãy thì Linh đã ra theo cái đường hướng ở trên kia. Thì có lẽ là bây giờ vẫn cứ phải đi theo đường đấy. Mình sẽ đi vào trong khu vực này cho nó râm. Đó, và bây giờ thì Linh sẽ bước theo bản đồ để gọi là quay trở về với cái khu vực khách sạn nơi mà Linh đặt. Đây này, người ta đi tàu người ta cầm cả gọi là chăn, xô, đủ thứ luôn. Quý Châu là một trong những tỉnh nghèo của Trung Quốc. Ngày xưa nó còn là tỉnh nghèo nhất. Còn bây giờ thì với cái số liệu mới nhất mà Linh cập nhật được là số liệu của năm 2024 thì Quý Châu đứng thứ 22 trong tổng số 31 tỉnh thành của Trung Quốc. Đó. Và như lúc nãy Linh có nói rằng đây là một quận trung tâm cũ của thành phố Quý Dương.
Và quận này thì có tên là quận Nam Minh, cách xa so với là quận Bạch Vân mà hôm qua Linh ở ấy, là cũng tới gần 20 km. Rất là xa luôn. Nam Minh này thì nó sát với quận Vân Nham cũng của thành phố này luôn. Thì hai quận này là hai quận trung tâm cũ, cho nên là về cái gọi là những công trình nhà cửa thì nó cũng sẽ không được mới mẻ như cái quận là Vân Sơn Hồ, quận là trung tâm mới của thành phố này. Tuy nhiên là Linh cũng chưa có dịp đến đó. Bây giờ là mình sẽ phải đi qua cái chỗ này trước đã. Đây, chúng ta sẽ đi qua đây. Ở đây thì có xe. Ở đây thì sẽ có những người lái xe ôm này. Đấy, những cái phương tiện xe ôm là những cái phương tiện mà là những cái phương tiện mà có cái gắn ô ở trên đầu ấy. Còn như lúc nãy Linh nói rằng là đây chính là cái chỗ mà để những cái người dân ấy, người ta có thể ngồi đợi xe đến đón ở đây này, và đợi xe buýt thì ở hướng bên kia. Còn ở phía bên này đây chính là cái nơi mà chúng ta lên những cái chiếc xe buýt điện đây để có thể là di chuyển về nơi chúng ta cần đến này. Đó, đây thường mình thấy là có những cái chiếc xe buýt điện 2 tầng. Đấy, 2 chiếc này. Đó. Và trên kia thì còn có những cái chiếc xe buýt khác nữa. Và bây giờ thì Linh sẽ đi xuống hầm, và sau đó thì mình sẽ ra khỏi cái khu vực nhà ga này. Đó, họ sẽ có những cái hầm đường bộ như thế này để mình có thể di chuyển qua hầm. Còn bên trên thì họ gọi là làm những cái tấm lan can ấy để có thể phân làn giao thông nó đỡ bị ùn tắc. Đó, dưới hầm nó là như vậy đây. Ở đây thì nó sẽ có những cái gọi là bảng biển nó chỉ rất là rõ ràng như vậy thôi. Ví dụ như là đi tàu điện ngầm thì hướng này này, đi taxi thì hướng này, hay là đi lên ga cao tốc thì nó lại là hướng này chẳng hạn. Và ngay dưới hầm thôi thì ở cái hướng kia là cái hướng mà có những cái cửa hàng bán đồ ăn đồ uống. Tuy nhiên là Linh sẽ lên trên này luôn. Đó. Thế là mình đã ra được khỏi cái vòng vây lan can ở bên ngoài rồi. Đó. Buýt có những cái line này, đó, taxi, subway. Đây. Việc di chuyển bằng tàu cao tốc ở Trung Quốc thì phải nói là rất là thuận tiện. Linh đã nói và quay về tàu cao tốc rất là nhiều lần rồi, cho nên là mình cũng không muốn nhắc đến nhiều nữa. Tuy nhiên đúng là cái phương tiện đó cực kỳ là thuận tiện luôn. Đây, khi mà ra ngoài thì chúng ta sẽ nhìn xa hơn thì nó sẽ như thế này đây. Đây. Có mấy làn dành cho những chiếc ô tô con ở trong này này. Đấy. Mấy làn ở trong ô tô con như này. Kia là những chiếc xe buýt. Cái kia là những chiếc xe buýt điện. Đó. Nhà ga. Đây, nhà ga. Đó. Trông từ xa thì cũng rất là ấn tượng này. Đây là những người lao công quét rác. Thành phố này thì có vẻ như là không sạch sẽ lắm so với những cái thành phố khác. Mình thấy rác thải ở trên đường thì cũng không phải là ít đâu. Đây thì chúng ta sẽ thấy những cái quán ăn ở gần với con đường, gần với ga tàu này luôn. Thì những cái món ăn thì nó cũng không phải là quá đắt đâu. Cao nhất thì cũng là 20 tệ. Thấp thì nó là khoảng 7 tệ. Còn những cái gì mà 2 tệ kia là nó là những cái kiểu topping. Ở thành phố này thì đúng là không thấy những cái chiếc xe công cộng, xe tiện lợi thật. Ngày hôm qua khi mà Linh với bạn Khang ở quận Bạch Vân của thành phố Quý Dương này, một nơi mà cách xa cũng khoảng 15 cho đến 20 cây số, thì ở bên đó có những chiếc xe tiện lợi, xe máy điện công cộng để Linh với Khang có thể di chuyển từ chỗ này đến chỗ kia, quay phim nó dễ dàng. Nhưng mà đến cái trung tâm, hai quận trung tâm này thì là lại không thấy có những chiếc xe điện đó. Thay vào đó là Linh thấy rất là nhiều những cái chiếc xe
kiểu như này và rất nhiều xe máy mọi người ạ. Có lẽ thành phố này so với những cái thành phố khác mà Linh quay trước đó thì là cái thành phố sở hữu nhiều xe máy nhất mà đến hiện tại Linh có thể nhìn thấy bằng mắt của mình. Những cái chuyến tàu cao tốc thì nó rất là tiện lợi và giá thành nó phù hợp với đa số người dân. Vậy nên là việc di chuyển những cái quãng đường nó vừa phải từ tỉnh này sang tỉnh kia của Trung Quốc thì phương tiện đó mới là phương tiện chính của người dân Trung Quốc, chứ không phải là máy bay đâu. Ở Quý Châu này còn nổi tiếng với rượu Mao Đài cũng như là những cây cầu ở trên núi cao. Tuy nhiên là mình là một người mà gọi là không có am hiểu, không có giỏi nhậu, cho nên là có lẽ rượu thì cũng chỉ có thể nhắc đến như vậy thôi, chứ còn cũng chắc là không trải nghiệm uống rượu đâu. Đó, và khi mà đi đến đây thì chúng ta sẽ thấy một cái công trình như thế này. Có lẽ đây là một cái trung tâm mua sắm thôi, trung tâm mua sắm gì đó, trung tâm thương mại. Đây, nếu mà chúng ta đi thẳng ấy, thì Linh thấy là có những cái tòa nhà cao cao ở phía ngoài kia. Có lẽ đấy là khu vực trung tâm chính của thành phố Quý Dương. Đây là quận Nam Minh mọi người nhé, quận Nam Minh. Và quận này thì là tập trung phát triển về công nghệ và tài chính là chính. Đó, GDP của Nam Minh này vào năm 2024, GDP của quận này là 113.000 tỷ nhân dân tệ, thì nó tương đương với khoảng là hơn 15 tỷ đô, hơn 15 tỷ đô. Và GDP đầu người của riêng quận này là 17.000 đô. Đó là 17.000 đô cho năm 2024. Thưa quý vị, gần cái khu vực nhà ga, vậy nên là cái lượng taxi hay là những cái chiếc xe ô tô để đón người thân, đón bạn bè chẳng hạn, nó rất là nhiều. Vậy nên là Linh đang thấy là có một cái sự ùn tắc nhẹ ở đây, có một sự ùn tắc nhẹ ở đây. Và ngay phía bên kia đường thôi, chỗ kia kìa, thì Linh thấy là có rất là nhiều bạn trẻ họ đang đứng chụp hình ở đó. Thì không hiểu là ở đấy thì nó có cái gì nó đặc biệt, hay là có lẽ là chỉ là do các bạn trẻ chụp hình với một cái biểu tượng một cái con mèo, con thỏ, con chó gì đó ở kia thôi. Đó cũng là một cái trung tâm thương mại, có lẽ là như vậy. Đây, cho quý vị khán giả cùng xem con đường tại thành phố Quý Dương của tỉnh Quý Châu, Trung Quốc. Đó, thử xem xe xăng, xe điện xem nào. Đa phần ở đây là Linh thấy vẫn là chạy xe xăng là chính thôi. Những cái chiếc xe mà kiểu như là những cái chiếc xe ô tô con ấy, thì thấy cái xe này biển đẹp này, 8888 luôn. Một chiếc xe nhỏ biển rất là đẹp. Tỷ lệ xe xăng ở đây thì có lẽ là nhiều hơn. Thì đúng vậy thật, cũng là do cái vị trí địa lý của thành phố này hay là của tỉnh Quý Châu nói chung ấy, thì đa phần nó là gần như là 100% là địa hình đồi núi đấy mọi người ạ. Khi mà Linh đọc thông tin về tổng quan của thành phố này ở trên gọi là trang tìm kiếm của Trung Quốc ấy, thì được giới thiệu là như vậy. Và hơn 62% địa hình ở đây gọi là địa hình núi đá vôi. Địa hình núi đá vôi, đó, địa hình cát. Và nó cũng khá là nhiều điểm tương đồng với Quảng Tây. Tuy nhiên là so với Quảng Tây thì địa hình của Quý Châu này nó sẽ cao hơn nhiều. Quý Châu này có một cái cực hay, đó là về thời tiết nhé mọi người. Thời tiết rất là mát mẻ luôn. Linh đã di chuyển từ thành phố Nam Ninh, đó là thủ phủ của tỉnh Quảng Tây, đến thành phố Quý Dương, thủ phủ của tỉnh Quý Châu, Trung Quốc, trong cùng một ngày. Vậy nên là mình là người gọi là cảm nhận được hết những cái gì mà liên quan đến thời tiết tại thành phố này một cách rất là rõ rệt. Ở đây thì là cái nhiệt độ trung bình ấy, nó chỉ khoảng tầm vào mùa này nó là khoảng 24 độ C. Đó, và mùa này là khoảng 24 độ C. Cho nên là mặc dù có thể trời nắng nhưng mà vẫn còn rất là mát mẻ. Nó không kiểu như là hôm trước Linh đi quay ở Nam Ninh ấy, thì
chỉ cần ra ngoài một lúc thôi là người gọi là ướt ướt như chuột lột luôn rồi. Và ngay đây thôi thì quý vị khán giả có thể thấy là một cái hệ thống đường gọi là đường trên cao để người dân có thể đi bộ và sang bên kia đường đó, và rất là nhiều những cái người đang di chuyển ở trên kia kìa đấy, để sang đường, tóm lại là để sang đường. Bên này nhé là dành cho người đi bộ, còn đây là dành cho những phương tiện xe máy này, xe máy hai bánh này đấy, xe hai bánh là cũng có thể lên đây được và sang bên kia. Đây là trung tâm thương mại mọi người ạ, DC Plaza City Outlet. Ở đây thì có một cái nơi gọi là nuôi chim bồ câu, cũng là một cái mô hình kinh doanh thôi, cũng là một mô hình kinh doanh. Những cái cây của thành phố này ấy, thì là có vẻ như là đây cây là phong, cây phong mọi người ạ. Không rõ có đúng không nữa, nhưng mà cái lá này thì Linh đoán là như vậy. Đó, họ trồng những cái hàng cây như vậy cho nên là đường phố nó cũng trông cũng gọi là xanh tươi, trông cũng mát mẻ hơn rất là nhiều. Thưa quý vị, bây giờ thì chúng ta lại bắt đầu hành trình đi bộ để đi theo những con đường này về đến cái nơi khách sạn của Linh. Và quý vị khán giả đồng thời cũng sẽ xem được những cái khung hình thực tế nhất tại thành phố Quý Dương này. Và chúng ta sẽ bước theo một cái con đường nho nhỏ như thế này. Đó. Thì Linh hiện tại đang đi theo bản đồ mọi người nhé. Linh hiện tại đang đi theo bản đồ đấy ạ. Đây. Chứ mình làm sao mà biết đường. Đây là một cái con đường nhỏ thôi và nó cũng khá là dốc. Ở đây thì chúng ta đã thấy những cái phương tiện đi trong thành phố này. Đây, ví dụ là có cả những cái chiếc xe 3 bánh như thế này. Đó, cũng nhiều xe máy chứ không chỉ đơn thuần là xe máy điện như những cái thành phố khác đâu. Khi mà Linh vừa đi vừa nói như vậy thì khá là nhiều người quay lại nhìn mình đấy, bởi vì là họ có lẽ là rất ít khi gặp một cái người nói tiếng nước ngoài tại đất nước này. Đó. Tây thì không có rồi, mà Việt Nam thì chắc là thỉnh thoảng, đôi khi lâu lâu thì mới có một người. Ở đây thì quý vị khán giả cũng có thể thấy là những cái căn nhà ở đây này. Đó, những cái ngôi nhà ở đây thì kiểu như là những cái ngôi nhà chung cư cũ sập sệ kiểu thế. Những cái ngôi nhà này thì có lẽ là được xây dựng rất nhiều năm rồi, phải 20-30 năm rồi cũng nên. Đó, dọc theo cái con đường này thì chúng ta sẽ thấy là những cái quán ăn nho nhỏ và giá thành cũng rẻ thôi, cũng trung bình, khoảng từ 10 đến 20 tệ. Đó, những cái con đường nó nho nhỏ như này thôi mọi người ạ. Trông kiểu rất là hay luôn. Đây Linh thấy có một vài những cái giỏ. Đó, những cái giỏ hoa quả mận với cả là đỗ. Đó, những cái gọi là đậu đỗ ấy, người ta bán trong những cái giỏ hàng. Mùa này đang là mùa mận ấy, cho nên là đâu đâu cũng thấy bán mận, bán nhiều lắm và nó rất là rẻ. Đây là một cái loại bánh gì đó này, trông cũng hay hay. Tiếc là bây giờ chưa đói lắm. Có vẻ như là ở phía trước thì chúng ta sẽ thấy một cái khu chợ đấy. Một cái khu chợ. Nhưng mà cái giờ này thì chắc là cái việc họp chợ cũng đã vãn rồi. Đó, có rất là nhiều những cái cửa hàng ăn nho nhỏ như thế này. Bởi vì là khu này tập trung cũng nhiều dân cư đấy. À đúng rồi, Nam Minh này là cái nơi có tập trung nhiều dân cư nhất tại thành phố Quý Dương, dân số đông nhất mọi người ạ. Ở đây mọi người ta ăn buồn cười lắm mọi người ạ. Chơi những cái gọi là những cái chậu rất là to, nhưng mà thực sự là mình
quay thẳng vào họ thì cũng hơi buồn cười, cho nên là Linh cũng ngại quay. Nhưng mà ở trên bàn ấy người ta có những cái gọi là chậu đồ ăn luôn đấy, chứ không phải là cái bát luôn, mà là chậu đồ ăn luôn. Đó. Chúng ta có thể bước theo rất là nhiều hướng đấy. Bây giờ Linh đang suy nghĩ xem là bước theo hướng nào. Trong khi đó thì Linh muốn cho quý vị khán giả xem giá cả một số loại hoa quả này. Đó, một số loại hoa quả đang bán ở thành phố này nhé. Đây là quả cam 5 tệ 1 cân, thì coi như là 10 tệ 1 cân Việt Nam, thì cũng khoảng 37.000 với tỷ giá hiện tại. Đây là quả vải này. Đó, thì là khoảng cũng 27-28.000 1 cân. Đó, mãng cầu, xoài, lê cũng 5 tệ. Thì khoảng 37.000 đấy, 37.000 1 cân. Đây là lê loại to hơn thì là 10 tệ 3 cân. Nho đây là 5 tệ. Đó. Đây, cái quả mận này mùa này thấy ở đây rất nhiều này, 10 tệ 3 cân luôn. 10 tệ 3 cân, coi như là 10 tệ 1 cân rưỡi Việt Nam. Là 37.000 mọi người ạ, tỷ giá hiện tại. Đó, ở đây xung quanh là những cái ngôi nhà chung cư nó như thế này đây. Rất là cũ rồi ấy. Rất là cũ rồi. Đây là quận trung tâm nhưng mà là quận cũ của Quý Dương. Cho nên là từ nhà cửa cho đến rất là nhiều thứ thì trông nó không còn được mới mẻ, được sáng sủa lắm đâu. Lúc nãy thì Linh đã ra cái nhà ga theo một cái hướng khác, vậy nên là bây giờ mình quay về lại theo một cái hướng khác. Ui, đây là một cái cửa hàng người ta bán ớt, các loại ớt luôn. Ở Trung Quốc này thì ăn cay lắm. Nhất là những cái tỉnh thành ở phía Bắc thì họ ăn lại càng cay luôn, bởi vì là nhiệt độ lạnh. Trên này thì cũng không phải là quá là lạnh đâu, tuy nhiên là đây, nó đã mát hơn rất nhiều so với Quảng Tây ở cùng cái thời điểm hiện tại. Đó, những cái túi ớt như vậy này, toàn ớt với ớt thôi. Đây, bột ớt này, đó, tỏi này. Có một cái điều đặc biệt nữa là trong những cái khu chợ, những cái quán ăn ở tại thành phố này mà Linh với Khang hôm qua đi ăn ấy, thì ở trên bàn ngoài những cái gia vị thường thấy, ví dụ như là xì dầu chẳng hạn, thì sẽ thấy một cái bát đựng tỏi. Một cái bát đựng tỏi. Đó, tỏi sống luôn đấy. Đó, những cái cửa hàng liên quan đến chân gà, chân vịt, những cái món ăn mà người Trung Quốc rất thích. Đây là cái gì đây? Đây là cái chị kia, chị trả tiền cho cô này. Hai người thì bán hàng đối diện nhau, nhưng mà cô này là cô bảo là không lấy đâu. Cái chị ấy cứ đưa, xong rồi cô đấy cô quay sang ném tiền trả. Nếu mà không biết thì lại tưởng là cãi nhau. Đây cũng là bán ớt đây. Đây, chúng ta đang bước vào một khu chợ. Khu chợ này cũng thuộc diện là khu chợ trung tâm đấy. Tại vì đây là quận trung tâm mà. Ui, bên này thấy nhiều quả dưa hấu mà nó to khủng khiếp luôn đấy. Sao lại có những loại dưa hấu to như vậy cơ? Ui, to chưa? To ghê luôn đấy mọi người ơi. Trời ơi, mua một quả này thì không biết là ăn đến đời nào nó hết. To kinh khủng luôn. Bắt đầu vào đây là những cái gian hàng ấy người ta hay có một cái loa, cho nên là cái tiếng ồn nó sẽ rất là nhiều. Vậy nên là có lẽ là Linh sẽ không nói gì nhiều nữa để cho quý vị khán giả gọi là xem quang cảnh chợ một chút thôi.
Thưa quý vị khán giả, đây gọi là hạt tê này. Đây hình như là hạt tê, đúng rồi. Hạt này là hạt cay, thường được sử dụng trong những cái quán ăn của Trung Quốc. Khi mà sang Trung Quốc là ăn bún, ăn gì đó là mình sẽ thấy hạt này rất là nhiều luôn. Và ăn vào nó sẽ gây một cái cảm giác là tê lưỡi. Người nào mà ăn không quen, ăn những cái lần đầu thì sẽ thấy hơi khó chịu một chút. Tuy nhiên là có những người thích thì lại thiếu nó thì lại không được. Đây, một người đàn ông đeo cái gùi ở lưng này. Đó, một người đàn ông đeo gùi ở lưng. Tại vì Quý Châu này là vùng đất được coi là đa sắc tộc nhất ở những cái tỉnh thành của Trung Quốc. Với hình như là khoảng 50 dân tộc đang có mặt sinh sống tại thành phố Quý Châu. Và phần lớn nhất đó là những người dân tộc Miêu, có nghĩa là những người dân tộc giống với những người Mông Dao của chúng ta ấy. Đó. Không thể đi qua đây được. Chỗ này đã tắc đường rồi. Ở đây Linh thấy có cái quả ma còn này. Đấy, quả ma còn này thì là ở trên quê Linh cũng có mà. Cho nên là mình nhìn thấy là mình cũng khá là bất ngờ. Không ngờ là Trung Quốc người ta cũng có cái loại quả này. Ui, xoài bên này trông cũng hấp dẫn. 4 tệ 1 cân. Là 8 tệ 1 cân Việt Nam, 27-28 nghìn. Ở đây là một cái cửa hàng bán những cái gọi là miếng lạp sườn hay là những cái thịt lợn treo ấy, kiểu thế. Còn bên này là cà tím này, hay là những cái quả ớt rất là dài này. Đó, những cái quả ớt này này. Đó, ớt dài chưa? Đấy. Cà này, ớt này, đỗ. Đỗ này thấy cũng nhiều người bán. Ni hao. Mình chỉ xem thôi chứ mình không có nhu cầu mua. Còn bây giờ thì Linh sẽ bước theo cái con đường này để tiếp tục đi ra hướng bên ngoài đường lớn hơn và quay về nhà. Ở đây thì thấy như nào? Đây là loại bánh gì nhỉ? Không biết là bánh gì luôn, nó cứ đen đen này. Còn đây là ngô, nhưng mà ngô hay là cơm nhỉ? Chưa cơ. Tuốt xào chén đi chứ. Không phải ngô đâu mọi người ạ, chỉ là lấy lá ngô để bọc bên ngoài thôi. Mình sẽ mua để ăn thử một cái. Ý cơ. Còn đây chắc là một cái loại bánh gì đấy. Chưa cơ treo sẵn mà. Đậu phụ. Mó y豆腐. Tóm lại là đậu phụ. Mình cứ gọi là đậu phụ đen đi. Nhưng không biết là ăn luôn hay là như thế nào. Lẻng cưa. 2 cái 6 tệ. Đó. Ok. Mua về để ăn thử thôi. Tại vì ban đầu thì cứ tưởng ngô nhưng mà không phải đâu. Linh đã kịp mua 2 cái miếng, gọi là miếng bánh này rồi. Không biết là bên trong như thế nào nữa. Mình đang đi theo bản đồ cho nên là nó dẫn mình đi vào những con đường rất là nhỏ luôn. Những con đường ở trong khu dân cư. Đó, vì đây là đường đi bộ mà, cho nên là bản đồ người ta cứ cho mình đi những cái con đường nào mà nhanh nhất để đến nơi cần đến ấy. Đấy. Những cái chung cư này cũ lắm rồi. Phải nói là quá là sập sệ luôn rồi. Đây là tỉnh thuộc diện là top nghèo nhất của Trung Quốc mọi người nhé. Và đây là trung tâm của họ đấy. Trung tâm. Đấy, nếu mà không đi theo bản đồ thì làm sao mà biết vào những cái con đường như thế này. Nhiều khi còn tưởng đây là đường cụt đấy chứ. Ở Quý Châu này thì nổi tiếng một số thứ. Thứ nhất là cái rượu Mao Đài mọi người. Rượu Mao Đài cũng là cái doanh nghiệp tư nhân mà
đóng góp nhiều nhất vào thành phần kinh tế chung của tỉnh Quý Châu đấy, đóng góp vào GDP đến trên 30% luôn. Đó. Ngoài ra ấy, thì là ở Quý Châu lại nổi tiếng với những cây cầu rất là cao, rất là khó để mà có thể gọi là thi công và đưa vào sử dụng ấy. Thế mà ở Quý Châu này họ làm được những cái điều đó. Tuy nhiên là cái việc mà Linh di chuyển ra những cái khu vực cây cầu đó để quay thì thực sự là rất khó, bởi vì là muốn đi được đến những nơi như vậy thì mình cần phải có cái phương tiện mà có lẽ là nó sẽ ở những cái huyện của Quý Châu thì đúng hơn so với là ở trong gần cái khu vực trung tâm thành phố. Khoảng 1 tháng vừa rồi thôi thì Quý Châu cũng xảy ra cái đợt lụt gọi là rất là lớn trong lịch sử của thành phố này và của tỉnh này, và đã gây ra những cái thiệt hại cực kỳ to lớn. Ngay cả ở Việt Nam của chúng ta thôi thì còn xem được những cái video về lũ lụt tại Quý Châu. Xong rồi thì là có hình ảnh của một cái xe container rất là lớn ấy, và nó bị mắc kẹt ở giữa cây cầu bị sập ấy. Đó, trông rất là nguy hiểm luôn, cứ như là một cảnh tượng ở trong phim. Bây giờ Linh đã bước ra đến một cái con đường lớn rồi. Và theo cái con đường này thì Linh nhìn là mình nhận ra rồi, đến đây thì không cần phải bản đồ gì nữa, cứ bước theo đây thôi và sẽ đi đến khách sạn. Chỗ này thì đã rất là gần với cái khu vực khách sạn nơi Linh ở rồi. Chỉ cần bước thêm khoảng 100-200 mét nữa thôi. Ở đây ấy thì lại vô tình là ở gần một cái nơi mà bán xe máy. Vừa là xe máy vừa là xe máy điện mọi người ạ. Cái cửa hàng này là cửa hàng của Honda này, rất là nhiều xe máy này. Đây, xe máy nhá, không phải xe điện đâu nhá. Đây là xe máy. Đó, đây là cửa hàng của Honda. Xe điện thì phải ở Nam Ninh. Đúng là phải ở Nam Ninh, thủ phủ của xe điện. Như cái tập vừa rồi Linh có quay và đăng lên ấy, thì quý vị khán giả có thể thấy là cái mật độ về xe điện rất là nhiều ở trên đường phố Nam Ninh. Cũng như là những cái video khác thì Linh cũng đã quay về xe điện khá nhiều. Và đây có một cái điều khá là bất ngờ này, đó là một chiếc cầu thang bộ đi qua đường, nhưng mà người ta ở đây lại dùng cầu thang điện cơ. Đó, để mà sang bên kia đường. Đấy, nó cũng rất là tiện lợi đúng không? Ở bên này thì thấy xe máy nhiều lắm, nhưng mà những cái chiếc xe máy hay là xe điện ở đây thì trông nó cứ cũ và không đẹp mắt đâu. So với những cái nơi khác thì kể cả về đường xá ở trong trung tâm thành phố này thì thấy nó cũng không đẹp lắm. Về vỉa hè này kia thì so với những cái chỗ khác thì đúng là không đẹp. Hoặc là do là bên này là bên bán xe cũ là nhiều, cho nên là nhìn nó mới gọi là trông chán như vậy. Còn đây, những cái thương hiệu xe điện là bên này này, có Yadia này. Đây này, những cái xe này thì Linh đều đã từng quay này, đẹp lắm. Đây, đó, đẹp lắm. Đây là thương hiệu Yadia, một cái thương hiệu về doanh số bán xe được nhiều nhất Trung Quốc, là xe 2 bánh điện mọi người nhé. Xe có nghĩa là xe điện đấy, xe máy điện đấy. Năm vừa rồi thì họ bán trên 3 mấy tỷ đô ấy, tiền bán xe máy, doanh thu bán xe máy điện. Do con đường này là như vậy đấy, là toàn là xe với xe thôi, và những cái phụ kiện về xe máy. Đúng là dọc con đường này thì toàn là những chiếc xe máy kiểu vậy thôi. Và giới thiệu với quý vị khán giả một cái nơi để chúng ta có thể là đổi pin xe điện này kia. Những cái hộp như này đều là những cái hộp để chúng ta có thể là đổi pin xe điện. Đó, đây là một cái mô hình kinh doanh Linh thấy là nó khá là hay. Đây, hay như trên kia kìa, có một bạn ấy đang đổi kìa. Đấy, bạn ấy vừa lấy một cái cục pin ra và sau đó thì lắp vào cái xe điện của mình thôi. Đây là một người làm cái công việc shipper, vậy nên là với cái việc di chuyển rất là nhiều ở trên đường ấy, thì nhất định họ cần phải có những cái trạm sạc, những trạm đổi pin như vậy thì mới có thể là thuận lợi hơn trong cái việc là giao hàng. Đó, dọc con đường này Linh thấy nhiều cái nơi để có thể là đổi pin xe điện như này lắm. Và bây giờ thì chúng ta sẽ lại đi tiếp thôi. Đó, Linh đã bước về gần với khách sạn lắm rồi đây. Và
Ngay đấy thôi thì đã là cái nơi khách sạn mà Linh với bạn Khang ở này. Đó. Tuy nhiên là mình sẽ cố gắng đây trong này. Đó, đây là khách sạn nhé. Nhưng mà mình sẽ bước thêm một cái đoạn đường ngắn nữa đi để xem là ở trên cái hướng trên kia thì có gì hay không. Thì đúng là vô tình khi mà đặt khách sạn này thì là nó lại ở gần sát với những cái nơi bán xe máy điện. Chủ yếu là đây bán nhiều xe máy đấy. Cái con đường này bán nhiều xe máy đấy. Có cả những cái chiếc xe máy kiểu như này này. Đó. Nhiều lắm mọi người ạ. Câu chuyện về xe xăng và xe điện của Việt Nam trong khoảng 1-2 tuần trở lại đây thì cũng rất là nổi trội. Và hy vọng rằng là sau này Việt Nam của chúng ta cũng sẽ phát triển được thêm nhiều những cái hệ thống trạm sạc công cộng, cũng như là những cái mô hình kinh doanh mà liên quan đến đổi pin chẳng hạn, hay là những cái bãi đỗ xe dành cho là xe điện chẳng hạn, hay thêm nữa là ví dụ như là những cái gì mà liên quan đến trợ cấp về giá hay là chính sách về thuế, và có thêm nhiều những cái đơn vị kinh doanh sản xuất hay là đại lý xe điện gì đó để người dân của chúng ta có thể có thêm nhiều lựa chọn hơn trong việc là sử dụng xe điện. Đó, bây giờ thì Linh đang bước đến gần với một cái nơi bán xăng. Đó, một cây xăng mọi người ạ. Đây, một cây xăng này. Đó, một cây xăng của thành phố này. Và hiện tại thì Linh đã ở gần với khách sạn rồi. Trong tầm này thì Linh cũng với mọi người, chúng ta đã cùng ngắm nhìn cái quang cảnh của nhà ga cao tốc thành phố Quý Dương, nhà ga trung tâm. Sau đó thì chúng ta đã đi dạo, đi bộ và thấy một cái khu chợ, cũng như là xem được một vài những hình ảnh về đời sống tại thành phố này. Đó, thì trong những tập tiếp tới thì Linh sẽ quay thêm nhiều địa điểm khác của thành phố Quý Dương này, thuộc tỉnh Quý Châu, để chia sẻ đến quý vị khán giả cùng xem và hiểu biết hơn về một thành phố tại Trung Quốc. Cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.